Chọn kiểu tóc cho mặt nhỏ vừa xinh xắn vừa thời thượng. 1. Kiểu tóc cho mặt nhỏ dài. Mặt nhỏ vốn có thể để khá nhiều kiểu tóc khác nhau mà không sợ bị phêu hay kém xinh. Ngoài kiểu tóc chính có khả năng tăng thêm độ đầy đặn, mặt nhỏ dài nên để thêm tóc mái để che khuyết điểm tốt hơn. Tóc uốn xoăn sóng bồng bềnh kết hợp mái thưa vừa tôn nhan sắc vừa phù hợp với gương mặt nhỏ dài. Muốn diện tóc dài hoặc mái dài, các cô gái mặt nhỏ dài nên uốn tóc nhẹ nhàng để tăng thêm hiệu ứng đầy đặn. 2. Kiểu tóc cho mặt nhỏ trán cao. Chọn đúng kiểu tóc cho mặt nhỏ, chúng ta không chỉ sở hữu diện mạo trẻ xinh, thời thượng mà còn góp phần chỉnh sửa các khuyết điểm như trán cao, trán rộng cực hiệu quả. Tóc mái là vũ khí giúp các cô nàng sở hữu đặc điểm trán cao có được kiểu tóc nịnh nhan sắc. Kết hợp mái thưa kiểu Hàn với tóc tỉa lay ơ ngang vai, mặt ngắn trán cao có thể khắc phục nhanh chóng nhược điểm của mình. Tóc ngang vai mái thưa trẻ trung cũng là gợi ý khá hoàn hảo cho hội chị em muốn tìm kiếm một kiểu tóc thật trendy cho mặt nhỏ trán cao. 3. Kiểu tóc cho mặt nhỏ gầy. Nếu sở hữu khuôn mặt nhỏ nhắn chuẩn mực nhưng lại hơi gầy thì bạn nên dành sự quan tâm cho những kiểu tóc có khả năng bổ sung thêm sự đầy đặn cho khuôn mặt. Tóc uốn gợn sóng lọn nhỏ bồng bềnh dài ngang lưng sẽ góp phần tăng thêm độ đầy đặn cho khuôn mặt nên bạn có thể tham khảo. Tóc ngắn ngang vai uốn cụp quốc dân vừa trẻ xinh vừa tôn lên khuôn mặt thanh tú tự nhiên nên cũng rất đáng để chúng ta cân nhắc. Tuy nhiên, vì mặt nhỏ gầy không thực sự phù hợp với tóc quá ngắn hoặc quá dài nên lựa chọn lý tưởng nhất sẽ là tóc lóc, tóc ngắn ngang vai hoặc tóc dài ngang lưng nên các cô gái nhớ lưu ý. 4. Kiểu tóc cho mặt nhỏ trán ngắn. Với mặt nhỏ trán ngắn, trước hết chúng ta nên chọn các kiểu tóc có độ bồng bềnh tự nhiên và độ dài thích hợp để tăng thêm vẻ đầy đặn cho khuôn mặt. Tóc mái dài uốn nhẹ nhàng, thanh lịch có khả năng chỉnh sửa các đường nét khuôn mặt khá ổn lại tạo hiệu ứng giúp phần trán trông cân đối hơn nên bạn nhất định phải thử. Tóc mái dài rẽ ngôi lệch cũng khá phù hợp với khuôn mặt nhỏ sở hữu đặc điểm trán ngắn nên chúng ta có thể bổ sung vào danh sách chờ của mình. Ngoài ra, các cô nàng sở hữu đặc điểm này cũng nên tránh để tóc bị xẹp quá mức vì nó sẽ khiến cho nhược điểm lộ rõ hơn. 5. Kiểu tóc cho mặt nhỏ tròn. Trong các dáng mặt nhỏ tròn có lẽ là dáng mặt trẻ trung và ít kén chọn kiểu tóc nhất. Tóc uốn chữ S kết hợp mái dài trendy đặc biệt định nhan sắc mặt tròn nhỏ. Muốn sở hữu style sang chảnh, thanh lịch hơn bạn có thể thử tóc uốn gợn sóng lọn to bồng bềnh nhưng siêu tự nhiên. Tóc uốn cụp mái thưa chắc chắn cũng là lựa chọn không thể bỏ qua nếu bạn muốn lột xác trẻ xinh, sành điệu. 6. Kiểu tóc cho mặt nhỏ ngắn. Về cơ bản, cách chọn kiểu tóc cho mặt nhỏ ngắn cũng khá giống với mặt nhỏ. Điểm mà chúng ta cần lưu ý thêm là tránh để mái ngố, mái thưa hay tóc quá ngắn vì nó sẽ khiến cho mặt càng thêm ngắn. Thay vào đó, tóc mái dài uốn tăng thêm chiều dài một cách tự nhiên nên được lựa chọn để khắc phục nhược điểm đồng thời tăng thêm khí chất cho khuôn mặt. Tóc dài ngang, cằm uốn phồng không mái vừa trẻ trung, sành điệu vừa phù hợp với mặt nhỏ ngắn nên chị em nhớ ngắm qua trước khi quyết định xuống tóc. Theo voh.com.vn, tôn sốp sưu tầm và tổng hợp.